You're listening to Oncle Jazz. Ồ, đẹp lắm mọi người ơi. Lên hình dễ thương lắm. Đây là chỗ tụi mình ở đây. Đây là ấm. Có một chiếc view là một cái hồ ở trước rất là xinh. Đây là homestay của tụi mình. Tại vì bình thường đi chơi với hội chị em á, thì tụi mình sẽ hơi bị gọi là thoải mái một chút nên phòng nó có hơi bừa bộn. Nên khi quay room tour này cho mọi người thì cái phòng nó không được đẹp lắm. Mình sẽ insert một vài tấm hình với lại giá tiền của homestay này để mọi người có gì tham khảo nha. Nhưng mà chiếc view này cũng chill. Đầu tiên là tụi mình đến ăn bánh căn nhà chung. Thì ở Đà Lạt như mọi người biết á, là sẽ có rất là nhiều hàng bánh căn nổi tiếng. Thì trong đó có bánh căn lệ với lại bánh căn nhà chung. Tại vì homestay mình nó gần nhà chung hơn là tụi mình đi nhà chung. Sau đó thì ở đây á, mỗi người ăn tầm 40 đến 50 nghìn thôi là đã bao gồm nước rồi, là chắc chắn sẽ rất là no và có thể chơi được kiểu như bỏ qua bữa trưa cũng được. Mình tình cờ tìm được quán cà phê tên là Đường ở trên TikTok. Khi mà search những cái nơi mà mình có thể ví dụ đi cà phê ở Đà Lạt có mới nổi á, thì cái quán Đường này nó cho tụi mình cái vibe rất là giống ở Hội An, nhưng mà đại khái là kiểu nó sẽ thiên nhiên hơn, nó sẽ cây cỏ hơn một chút. Ở đây á, lúc đầu tụi mình tưởng là do nó viral trên TikTok thì nó sẽ đông á, nhưng mà khi mà đến thì nó không đông lắm. Lần đầu đến thì tụi mình thấy nó không đông lắm. Và anh chủ rất là dễ thương, nhân viên phục vụ cũng rất là dễ thương, nhiệt tình luôn. Và đặc biệt á, là nhân viên ở đây á, họ có cái taste thrift đồ second hand nó rất là đẹp luôn. Xong rồi cái tụi mình enjoy, tụi mình kêu nước ở đây. Nước ở đây á, thì tầm khoảng từ 50, 60, 65 nghìn nước. Và tụi mình thấy cũng khá là ngon nha. Chiều hôm đó thì tụi mình quyết định đi Yubari bởi vì đã coi qua một cái video của anh tên là Sơn Chan. Thì anh đó có quay một cái video ở cái quán này và họ có một hiệu ứng tuyết rơi. Nên là tụi mình rất là tò mò, là tụi mình cũng đã đi thử. Sau khi đi Blue Dream về thì bây giờ tụi mình đang đi ăn đồ nướng ở Funky Chingu. Nhưng mà bây giờ thì phải là đợi tầm 30 phút nữa. Nên là tụi mình sẽ đi dạo vòng vòng đâu đó trong chợ Đà Lạt. Lát hồi tụi mình sẽ bắt về đây. Mọi người có ở chỗ này á, là nó sẽ nằm trong chợ đêm Đà Lạt. Mọi người sẽ chạy thẳng đến chợ đêm. Xong rồi cái này nó sẽ gần cuối đường ở bên trái. Nó ở trên nó là Nice Dream Hotel. Ở dưới đó là Funky Chingu. Ngày thứ hai thì tụi mình mở đầu ngày mới bằng món bánh ướt lòng gà quán Long Chuyên. Địa chỉ mình sẽ để trên màn hình nha. Sau đó thì tụi mình cũng có muốn đi cà phê nên là tụi mình đã đi tầm 2-3 quán là tìm được trên TikTok á, thì đến rất là đông, không có chỗ ngồi luôn, nên là tụi mình quyết định quay lại Đường, cũng với mong muốn là quán sẽ vẫn vắng như ngày hôm trước để tụi mình có thể tá túc lại. Thì quán có đông hơn thì tuy nhiên á, thì vẫn có chỗ cho tụi mình ngồi. Đặc biệt á, là anh chủ cũng có nhận ra và còn cho tụi mình thêm Uno để tụi mình chơi để đỡ chán nữa.
thì tụi mình có ghé một quán là Primavera Italian Restaurant. Quán này thì phục vụ đồ ăn phong cách châu Âu á, mình thấy khá là aesthetic, cộng với lại cái thời tiết của Đà Lạt nữa thì ăn nói chung là cũng đúng bài. Quán này về phần giá tiền thì tụi mình thấy tầm khoảng trung bình cao, nhưng mà cũng có thể hiểu được thôi, vì ở đây phục vụ đồ ăn châu Âu mà. Với lại khi mà tụi mình vào thì tụi mình có thấy ông chủ là người Ý cũng đang ngồi dùng bữa ở dưới luôn. Ở đây thì đồ ăn tầm khoảng từ 150 đến hơn 300 ngàn cũng có. Đi tầm 3 người thì tụi mình tính bill hết tầm hơn 1 triệu. Thì tính ra là một người tầm khoảng 300 mấy thì mình thấy cũng vẫn ok. Đồ ăn khá là ngon, hợp vị với lại người châu Á, tại vì người ta cũng có điều chỉnh một chút á. Tụi mình có kêu tầm khoảng 2-3 món, nhưng mà có đặc biệt nhất là món tráng miệng tiramisu, mình thấy rất là ngon, rất là vừa miệng, đậm đà luôn, mà bánh nó giống như là tan trong miệng vậy. Nên là nếu mà mọi người đến đây mình nghĩ là mọi người nên thử món đó. Hello mọi người, hôm nay tụi mình đi nhà thờ và Linh đã phải lòng anh giúp lễ. Hôm nay tụi mình đi nhà thờ Biển số anh 47 nha. Chơi chị Ý đi. Quên, anh 79, anh người Nha Trang như mọi người, ảnh đẹp trai lắm. Nhưng mà chắc bạn lần đầu tiên, đây là lần đầu tiên em đi lễ chị. Nó có hơi trục trặc lỗi kỹ thuật một chút ở những cái phân đoạn mà cần phải quỳ và lên ăn bánh và nó tính là ăn bánh mọi người. Không biết. Ở nhà thờ Con Gà Đà Lạt thì sẽ tổ chức buổi chiều là khoảng 5:15 và mọi người sẽ vào đây mọi người làm lễ. Có rất là nhiều anh hướng dẫn viên kiểu như là dẫn tour của mấy người Hàn Quốc á, họ cũng vào đây để họ đi lễ luôn. Ta-da! Bây giờ tụi mình đang ăn bánh tráng nướng cô Đinh, dì Đinh ở góc của Trần Nhật Duật với cả gì không nhớ lắm. Hả? Hoàng Diệu và Trần Nhật Duật nhé. Sau khi ra bánh tráng xong thì tụi mình quyết định là sẽ về homestay nghỉ một chút. Tại vì thật ra là tụi mình đi cả ngày cũng mệt á, nhưng mà trước đó thì tụi mình có ghé để mua sữa gạo nè. Nói chung á là khi mà mình đi làm rồi á, không dễ gì mà có được những cái khoảng thời gian mà mình có thể thư giãn mà ngồi dưới đống lửa rồi uống sữa gạo nóng rồi ngồi trò chuyện với nhau như thế này. Đặc biệt á là khi mà mỗi người còn một nơi nữa, nên là những cái lúc này mình mới cảm thấy được là cái sự quý báu của một tình bạn nó là như thế nào á. Nghe hơi cheesy nhưng mà công nhận là mình cảm thấy hạnh phúc thiệt. Tell you at what point I figured I'd be better wearing hats and shoes that belong to you. Nhìn nó rất là aesthetic. Có trứng ở trong. Bây giờ tụi mình đang ở cafe Tùng, chỉ vừa về rồi. Nhưng mà vấn đề là hồi tối hôm qua tụi mình chưa đặt vé về, mà tụi mình cũng nghĩ là không ai về. Nhưng mà nghĩ là nhiều vé lắm, tại chị Lan Anh lên sao chị Lan Anh bảo là chuyến 4:30 chiều nay Phương Trang là cái xe trống chân, không ai đặt hết. Xong cái tụi mình không đặt xong cái trước khi ngủ tụi mình bất giác tụi mình mở lên tụi mình đặt vé thì không còn một vé nào để về hết. Bắt buộc tụi mình phải mua một cái vé
sáng mai, có nghĩa là 4 giờ rưỡi sáng mai vé xe Phương Trang về và 2 giờ chiều sẽ về tới Sài Gòn. Và đó là sự lựa chọn duy nhất của tụi mình. Thôi, là vậy đó. Hết rồi, bây giờ tụi mình chị ý về rồi, bây giờ tụi mình cũng không lên chuyển xuống gì, tụi mình đi cà phê Tùng. Thì mỗi lần mình đi Đà Lạt xong mình cảm thấy là mình không đi cà phê Tùng thì mình không dám đi Đà Lạt lắm. Nên mình đi cà phê Tùng xong mình đã hồi mình sẽ ăn tối nhẹ vậy đó, xong rồi về lại homestay nghỉ, xong sáng mai 4 rưỡi ra bắt xe. Đi đâu? Tìm buôn lên. Để làm gì? Để ra Hồ Xuân Hương đang lên. Yeah. Đây là plan chiều nay của tụi mình. Kata muốn mua milk cotton màu xanh. À không, Đây đấy thì mua súp. Oh baby, it's a shame that we don't operate well, baby. Cause you're bad for my health, I swear you go to hell. Take the L, I don't wanna see you swell no more. And you might be the death of me now, baby, but I don't want no homicide now, do it? I'm shooting my soul so loud, are you happy now? Cause I really hate you. Bây giờ sau khi tụi mình đã ngắm hoàng hôn xong, tụi mình quyết định là tụi mình sẽ đi bộ một vòng Hồ Xuân Hương. Vì tụi mình là đại gia thời gian và tụi mình thực hiện thử thách này. Bây giờ tụi mình đang tiến đến chợ Đà Lạt, sắp tới rồi. Tụi mình sẽ mua một ly sữa đậu nành nóng ở chỗ sữa đậu nành pha sữa, hoặc là một cái bánh trứng nướng nữa. Sau đó thì tụi mình sẽ hoàn thành chặng đường còn lại. Tụi bắt vé đi về. Không. Đây là nành bò và sữa bí đỏ hạt xe. Cách ăn là cách ăn rất dễ, không cần phải là mình ăn theo kiểu cũng được. Hai bát một sen đi con Huy ơi. 2 sen một bát, một sen 2 bát. Bây giờ là 3 giờ 46 phút sáng. Tụi mình đang đợi xe trung chuyển Phương Trang đến đón tụi mình. Tụi mình đã đi ra đầu đường rồi. Đây là Hồ Xuân Hương nè. Chị Lan Anh. Mình đi 4 giờ hả? 4 rưỡi. Cái xe đó là 4 rưỡi. Người ta hẹn 4 giờ đến đón. Sáng nay thì tụi mình đã dậy, tụi mình nấu mì gói, tụi mình ăn rồi. Bây giờ chuẩn bị lên xe đi về thôi. Bye bye Đà Lạt nhé. Tự nhiên đến đây cái mình thấy sao kết cục của những cái chuyến đi chơi của mình lúc nào nó cũng 3 chấm vậy ta. Nếu mà không chạy chuyến bay thì cũng sẽ là đặt vé xe mà không có, hơi kỳ ha. Nhưng mà nói chung là đến đây thì video đã hết rồi. Hẹn gặp lại mọi người vào những video lần sau. Bye.